Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Tần Mục xuất hiện, Bá Sơn Tế Tiểu đã dẫn theo hắn và Linh Dục Tú ra ngoài lịch luyện. Lúc này, ở Chất Sơn Môn, Thanh Ngưu đang đứng trêu ghẹo Long Kỳ Lân, làm nó tức xì khói. Con trâu kia đứng vắt chéo chân, lưng dựa vào cổng, miệng ngậm một bông hoa mậu đơn, bộ dáng hết sức vô sỉ. Khi thì rút râu rồng, lúc lại sờ đuôi Long Kỳ Lân, bảo sao con thú canh cổng lại ghét nó như vậy. Chưa hết, Thanh Ngưu còn bày ra cái điệu phong lưu đa tình, nó hất hàm nhìn Long Kỳ Lân rồi nói: "Ta nói này em gái, khi nào đi ra ngoài chơi đùa với ca đi, mỗi ngày ngươi đều ở đây thì có gì mà vui chứ. Ta mang ngươi ra ngoài, đến chốn phồn hoa, bảo đảm ngươi chơi đến hài lòng. Ngươi xem, đóa hoa này của ta có đẹp không? Ca tặng cho ngươi ăn." Đúng lúc này thì Tần Mục đi tới, thấy hắn, Thanh Ngưu đang ghẹo gái, vội núp ra sau lưng Bá Sơn Tế Tiểu, trông hèn thật sự luôn. Ngay lúc ấy, Mục Tặc lấy ra thất mê hương dí vào mũi Long Kỳ Lân, khiến nó ngất ngay tại chỗ. Hồ Linh Nhi ở bên cạnh lại đổ một bình nước cốt chanh vào miệng Long Kỳ Lân, làm nước dãi của nó không tự chủ được mà chảy ra. Như chỉ đợi có vậy, Tần Mục nhanh tay hứng liền một phát 10 bình Long Tiên, sau đó mới an tâm cùng Bá Sơn xuất phát. Đi đến trước mặt Bá Sơn, hắn gian xảo nói: "Có thể cho ta mượn con pet của huynh được không?" Nghe vậy, Thanh Ngưu dãy nảy lên, nó vội nói: "Ngươi không được làm bậy, ta đã kết làm tỷ đệ với Linh Nhi nhà ngươi, nếu ngươi ăn ta, tỷ ta sẽ liều mạng với ngươi." Tần Mục cười đáp: "Ta chỉ là bảo ngươi giúp ta mang bọc hành lý mà thôi, xem ngươi căng thẳng kìa. Đúng rồi, vừa nãy ta nhìn một chút, đó là một con Long Kỳ Lân đực." Thanh Ngưu tựa như bị thiên lôi cuồn cuộn oanh tạc 30 lần, nó đứng sững tại chỗ, hồn bay phách lạc, không chỉ khóc giống lên mà cứ nghĩ đến chuyện này, nó lại muốn hướng nội hết phần đời còn lại. Bá Sơn Tế Tiểu thấy vậy chỉ lắc đầu, mang theo bọn họ rời khỏi Thái Học viện, đi ra kinh thành. Lúc bấy giờ, Thanh Ngưu mới hiện ra chân thân khổng lồ, đạp gió mà đi. Nó rất kiêu ngạo với huyết thống thanh long của mình, nhưng sự kiêu ngạo đó nhanh chóng bị dập tắt khi Hồ Linh Nhi xoa da nó rồi tấm tắc khen: "Tấm da này của ngươi nhất định rất đáng giá, nếu mang ra chợ có thể thu được không ít đại phong tệ." Nghe vậy, Ngưu táp mồ hôi, nó nhận ra tỷ tỷ kết bái của mình cũng là một nhân vật hung ác không kém gì chủ nhân của nàng. Lúc này, Linh Dục Tú mới hỏi Bá Sơn Tế Tiểu về đích đến của lần lịch luyện này. Ngay khi biết bọn họ đang đi đến Man Địch Quốc và mục tiêu của chuyến đi không phải rèn luyện bình thường mà là để tìm lại nửa người dưới của đồ tể Gia Gia, hiện đang nằm trong tay Lâu Lan Hoàng Kim Cung, thế lực lớn nhất Man Địch Quốc, thì Linh Dục Tú không khỏi hít một ngụm khí lạnh. Trên đường đi, Bá Sơn Tế Tiểu bắt đầu công cuộc huấn luyện cho hai học trò của mình. Trước đó, ông đã dặn họ đến Thiên Lục Lâu để lấy công pháp cần học tập. Thế nhưng khi hỏi đến, Bá Sơn thẳng tay ném trả cho Tần Mục hai cuốn kinh điển cổ quái là Khiên Hồn Dẫn và Điều Quỷ Khiển Thần Phù Tự Lệnh, để hắn tự nghiên cứu vì công pháp này quá ít người biết tới. Thay vào đó, lão tập trung chỉ dạy cho Linh Dục Tú Thanh Tiêu Lôi Dẫn, đây là đạo pháp chính thống cho đạo môn. Linh Dục Tú hí hửng thử chiêu, đánh ra một tia sét nổ tung mặt sông, làm mấy con cá lớn lật bụng. Nhưng Bá Sơn Tế Tiểu chế lắc đầu nói: "Công chúa, nội tình của ngươi quá kém." Ngay sau đó, ông tự phong ấn tu vi xuống cùng cảnh giới với nàng, sau đó thi triển lại chiêu thức vừa rồi. Chỉ trong nháy mắt, hàng chục luồng sấm sét đánh xuống ầm ầm, biến cả mặt sông thành một màu trắng xóa. Thu tay về, Bá Sơn tuyên bố mục tiêu lần này là giúp Linh Dục Tú đặt lại nền móng võ học cho vững chắc. Rất nhanh, ba người đã di chuyển đến Khánh Môn Quan. Một binh sĩ vừa thấy Tần Mục đã vội vàng chạy vào thành báo tin. Thanh Ngưu còn hả hê trêu chọc rằng một tên vứt bỏ dân của Đại Khư đến đây, phe này chắc chắn sẽ bị xử trảm. Nhưng tiếng giáp trụ vang lên, một lão tướng quân tóc bạc trắng dẫn theo cả trăm binh sĩ lao ra. Ông chính là Biên Chấn Vân, vừa ra ngoài đã hô lớn nói: "Thần y, Tần thần y ở nơi nào?" Hóa ra, thuần dương luyện trùng đan mà Tần Mục đưa ra trước đó đã cứu vô số binh sĩ khỏi vu thuật của Man Địch Quốc. Cả quân đoàn, kể cả lão tướng đều quỳ một gối xuống hành lễ tạ ơn hắn. Tuy nhiên, khi biết họ muốn vào Man Địch Quốc, lại còn dẫn theo Thất công chúa, sắc mặt Biên Chấn Vân lập tức sa sầm. Ông lạnh lùng lên tiếng: "Các ngươi muốn đi vào Man Địch Quốc, không muốn sống sao? Nếu xảy ra chuyện nhỏ gì thì ai đến gánh vác đây?" Bất chấp lời can ngăn, Bá Sơn Tế Tiểu vẫn dẫn cả đám tiến vào vùng đất của kẻ địch. Họ chạm trán một đội kỵ binh man tộc cưỡi trên những con quái thú đầy gai xương. Tưởng chừng một trận chiến sắp nổ, Bá Sơn Tế Tiểu chỉ ung dung bước lên sừng trâu, vạch áo khoác lông trồn ra. Đám kỵ binh vừa thấy hình tha thu trên ngực ông, liền lập tức ghim cương, cúi đầu thi lễ rồi quay đầu bỏ đi. Khi đến cửa thành của Man Địch, họ được tướng sĩ xếp hai hàng cung kính nghênh đón. Vị tướng quân trấn thủ bước ra, cất tiếng chào đầy ẩn ý: "Võ Khả Hãn vô song thiên hạ, phương trên thảo nguyên ta đã lâu không gặp ngươi." Lúc này, Tần Mục và Linh Dục Tú mới vỡ lẽ. Hóa ra, Bá Sơn Tế Tiểu năm xưa từng độc bá thảo nguyên, bách chiến bách thắng, được người Man Địch tôn làm Võ Khả Hãn. Hình tha thu đầu lâu gai xương trên ngực ông chính là biểu tượng được thánh địa Man Địch ban phước. Chưa dừng lại ở đó, Bá Sơn Tế Tiểu còn tiết lộ một bí mật kinh thiên hơn. Ân sư ta được mệnh danh là Thiên Đao. Năm đó, chính đồ tể đã dẫn ta đến Lâu Lan Hoàng Kim Cung chặn cửa và được tôn làm Thiên Khả Hãn.
Tần Mục choáng váng, hắn không thể tin nổi ông lão hung dữ, chuyên dọa con nít ở Đại Khư lại có một quá khứ lẫy lừng đến vậy. Nói rồi, Bá Sơn Tế Tiểu tuyên bố với người man địch rằng ông sẽ tái diễn lại màn chặn cửa Lâu Lan Hoàng Kim Cung năm xưa, nhưng kế hoạch thực sự của lão là để Tần Mục và Linh Dục Tú gây náo loạn bên ngoài, còn mình thì lẻn vào trong để lấy lại nửa thân dưới cho đồ tể. Liệu kế hoạch của ba thầy trò có thành công hay không? Màn chặn cửa thế lực lớn nhất Man Địch Quốc sẽ có gì hấp dẫn? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.